Các bạn thân mến, hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn testing là gì và tại sao testing lại quan trọng và cần thiết đến như vậy. Thì thực chất, testing là một quá trình xác minh, xác nhận cái sản phẩm software, cái ứng dụng của chúng ta đáp ứng được nhu cầu khách hàng. Như chúng ta biết đấy, bất kỳ một sản phẩm nào khi đưa ra thị trường cho người dùng cuối thì nhà sản xuất phải đảm bảo sản phẩm đó phải đúng quy cách yêu cầu và không bị lỗi gì xảy ra. Thì việc này sẽ mang lại lợi ích cho cả người dùng là khách hàng của chúng ta và nhà sản xuất, vì khi khách hàng sử dụng sản phẩm đáp ứng được nhu cầu thì họ rất là hài lòng và họ muốn sử dụng sản phẩm đó mãi, trong khi nhà sản xuất vừa có được nhiều khách hàng và tạo được sự uy tín. Thì phần mềm của chúng ta cũng vậy, chúng ta sẽ dùng những kiến thức, những kỹ thuật để đảm bảo được những tiêu chí sau. Thứ nhất, mình phải đảm bảo được cái nhu cầu, cái yêu cầu về business và technical theo đúng hợp đồng đã được ký kết và đồng ý của khách hàng. Và thứ hai đó chính là mình phải đảm bảo được những chức năng, những function, những chức năng trên cái application đó, trên ứng dụng đó nó phải work và nó phải làm việc. Và cái thứ ba đó chính là bất kỳ một cái ứng dụng nào, nếu như mà mình đưa cho khách hàng nếu mà có lỗi thì sao ạ? Thì mình sẽ không tự tin, và khi mà mình có cái việc testing trong cái project của mình thì mình sẽ build được cái confidence ha, là mình tự tin được cái quality, cái độ chất lượng của cái sản phẩm của mình. Và cái thứ 4 đó chính là bất kỳ một sản phẩm nào cũng có lỗi, và trong quá trình testing mà không tìm ra được lỗi là điều không thể đối với những project mà có rất là nhiều chức năng trong đó. Và cái thứ tư đó chính là prevent defect. Thì đây là cái giai đoạn mà mình tìm ra lỗi ở giai đoạn ban đầu của một cái project. Ví dụ như là mình nhận được requirement, hoặc là mình design test case, hoặc là mình viết code. Thì cái việc này nó sẽ giúp mình tiết kiệm được chi phí cũng như là thời gian cho dự án. Và tiếp theo đó chính là mình sẽ giới thiệu cho các bạn tại sao cái việc testing nó lại quan trọng đến như vậy. Thì thứ nhất, khi mình bàn giao đối với một sản phẩm cho khách hàng thì mặc dù đó là một cái lỗi rất là nhỏ, nhưng điều này rất là nguy hiểm và gây ra hậu quả nặng nề. Ví dụ như là khách hàng phàn nàn và công ty mất sự uy tín và sự tin tưởng. Do đó chúng ta cần phải kiểm tra tất cả các chức năng được làm việc theo đúng nhu cầu của khách hàng. Và thứ hai đó chính là có một số lỗi mặc dù nó rất là nhỏ nhưng mà mình mặc định là nó đúng, trong quá trình mà mình testing mà mình không kiểm tra một cách kỹ lưỡng thì mình để sót lỗi ha. Thì điều này cũng xảy ra rất là cái hậu quả rất là nghiêm trọng, và mình do đó là đối với một vị trí của một người tester thì mình phải kiểm tra rất là kỹ requirement test case và từng function về UI trên cái ứng dụng của mình, nó có work đúng hay không, nó có làm việc đúng hay không. Và cái thứ ba, nếu như trong một project mà có quality assurance và quality control thì mình hay còn gọi là QA và QC. Thì sự khác nhau giữa QA và QC là như thế nào? Thì về sự khác nhau điển hình đó chính là về QA thì tập trung vào define những cái process để đảm bảo được cái project của mình nó vận hành đúng tiến trình đã được đề ra. Còn QC thì thực chất là công việc kiểm thử theo đúng quy trình mình đã được lập kế hoạch. Thì tùy vào từng độ phức tạp, độ lớn và yêu cầu của khách hàng và người quản lý dự án và các bên liên quan sẽ quyết định là QA và QC có trong project hay không. Nhưng mà thông thường thì có những project thì không cần QA, nhưng mà QC thì thông thường là sẽ bắt buộc phải có. Đến đây thì mình đã giải thích cho các bạn tại sao mà việc testing nó lại quan trọng đến như vậy, và hy vọng hẹn gặp các bạn trong những video tiếp theo, và xin cảm ơn và hẹn gặp lại.